Trước khi vào video apartment tour thì chúng mình sẽ cùng throwback lại một chút một chặng đường dài kể từ cái ngày mà mình đi xem nhà, rồi mình chuyển đồ vào, rồi mọi thứ nó bắt đầu thành hình như thế nào nhé. Brought me to an angel, right place at the right time, right thing in the right mind. Down bad and I left hurt, then you brought me back to the right side. Twisted me into the end. Swear to God, take a vow. Took the long way home. Look at us now. All you gotta do is hold on. All you gotta do is hold on. Mọi người, bây giờ là sáng thứ 6 và mình đang ở trên đường đi lấy một cái món đồ trang trí cho nhà mình. Hinten ist nicht im Garten, vielleicht ist im Keller. Ja, sie hatten mir auch gesagt, dass die nur bis 11 zu Hause. Er? Er? Ja. Also. Ta-da, mình mua được rồi nè. Nó kiểu như là đồ antique ấy mọi người, trông rất là đẹp luôn. Mà người ta giữ được nó ở trong một cái tình trạng gọi là tuyệt vời. Thế nên mình rất là hạnh phúc khi có được cái này. Yeah. Mình vừa mới ở trong nhà đấy ra xong. Thế là cái nhà số 60 đấy là có 2 nhà, một bác ở đằng trước, một bác ở đằng sau. Thì mình đến, mình hỏi nhầm cái bác ở đằng trước. Thế là cái bác đấy, bác ấy bảo là không phải, chắc là hàng xóm bán chứ không phải tôi bán. Thế là bác ấy mới dẫn ra đằng sau. Thế xong rồi mình đứng đợi cái bác đằng sau ấy lâu quá không thấy người ta ra, không biết là có nhà không ấy. Thế là cái bác này mới cầm 2 cái vợt cũ của nhà bác ấy ra, xong bảo mình là đây, thế nếu mà muốn chơi cầu lông thì cứ có lấy cái vợt này không? Cái vợt này nó hơi rách rồi đấy, nhưng mà chắc là vẫn chơi được. Sau mình bảo là không, kiểu như là cháu chỉ muốn mua để làm decor ấy, trang trí. Bởi vì là trong cái vợt của nhà này nó kiểu nhìn nó antique một chút. Xong bác ấy nhìn lại 2 cái vợt rách của bác ấy, xong bác ấy bảo là thế xin lỗi nhá. Thế xong rồi đúng lúc đấy thì cái bác kia đi ra. Thế là mình lấy được 2 cái vợt này. Hello, xin chào. Chào mừng đến với nhà của mình. Xin mời vào. Cái mắt mọi người không tự vào được. Xin chào mừng mọi người đến với apartment tour của mình. You could be my honeybee. Can you give me something sweet? Cause thing you have could give me scars. Straight to the heart. Chúng mình sẽ bắt đầu từ lối vào nha. Đầu tiên thì đây là cửa ra vào nhà mình. Và đây là một cái cửa ra vào đầu tiên mà mình thấy kiểu của một ngôi nhà ấy, mà nó lại là cửa kính như thế này. Đây, thế nên là khi mà mình chuyển vào đây là mình đã phải lập tức mua cái rèm này. Và sở dĩ mình chọn cái rèm này bởi vì là khi mà nắng nó chiếu qua những cái nan của cái rèm này ấy, thì nó sẽ chiếu vào tường những cái vệt nắng rất là đẹp để chụp ảnh. Thế nên là mình đã mua cái rèm này. Mặc dù là cái độ che phủ của nó không được cao lắm, nghĩa là mọi người nhìn từ ngoài vào vẫn sẽ thấy kiểu một chút gì đó qua cái nan, nhưng mà không nghĩa là không thể nào stop được ấy. Thế nên là mình vẫn thấy nó ok. Đấy, còn bên này thì mình treo những cái túi và khăn để khi mà mình đi ra khỏi nhà mình kiểu hay nhấc lên mình đi được luôn ấy. Đấy, thì hiện tại là 3 cái túi mà mình hay dùng nhất là một cái ba lô trắng này, cái túi trắng này và cái túi trắng này. Đấy là mình dùng nhiều nhất nên mình treo ở đây. Và cái khăn này, đây là cái khăn duy nhất mà mình có. Mình là một đứa không thích đeo quàng khăn cái trên cổ, mình thấy rất nặng ấy. Thế nên là đây là cái khăn duy nhất mình có. Khi nào mà trời rất lạnh thì mình sẽ cầm theo. Và đây là cái mũ bla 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 của mình không biết cái tên của nó, bla bla lava đấy. Thì mình cũng để ở đây luôn, để cho những ngày mà cực kỳ lạnh, cực kỳ buốt tai ấy, thì mình sẽ phải dùng đến cái mũ này. Đó, thì đây là những cái gì mà mình cần khi mình đi ra khỏi nhà. Thật ra thì mình muốn là ở phía lối vào này nó có một cái gương nữa cơ. Cái gương mà nó có cái khay như này này, để kiểu như là mình để những cái như là chìa khóa này, nhẫn này. Và cái gương ở đây để mình có thể check trước khi mình đi ra. Thế nhưng mà mình chưa tìm được một cái gương hợp lý. Nhưng mà chắc chắn là trong tương lai mình sẽ mua một cái gương để ở lối vào bên này.
Đó, và ở đây thì mình có một cái postcard zum Einzug là kiểu để kỷ niệm cái ngày mình chuyển vào đây. Nhưng thực ra mình đã mua cái này từ hồi Augsburg, từ hồi mà mình chuyển từ Augsburg đến Darmstadt rồi. Thế nhưng mà ở cái apartment cũ nó không mang lại cho mình cảm giác kiểu cực kỳ hứng thú khi chuyển vào nên mình không dán lên, bây giờ mình mới dán lên. Ở đây thì mình có viết một vài những cái mà việc cần làm từ cái hồi mình mới chuyển vào ấy. Tại mình không có chỗ để viết nên mình viết lên trên cái tủ điện này. Nhưng mình không muốn xóa đi tại vì mình thấy nó cũng khá là kỷ niệm. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy là mình có một cái thảm ở đây như này, để nó là một cái ranh giới nhỏ nhỏ giữa cái phía bên ngoài và đi vào trong nhà, để mọi người biết là kiểu khi mà đến đây rồi ấy, thì mọi người sẽ bỏ giày ở ngoài này và đi vào trong nhà. Đó, thì ở bên này mình có cái xe đi chợ của mình. Đây mình luôn luôn để nó ở đây để mình tiện kéo đi chợ. Ở phía bên này là một chồng sách, những cái sách mà mình đã đọc rồi và mình đang suy nghĩ là mình có nên donate nó đi không ấy, nhưng vẫn đang để ở đây. Đây là một cái máy ảnh Kodak mình vẫn chưa dùng. Phía bên này thì là tủ giày của mình, thì như mọi người thấy đây, toàn bộ giày mà mình có ấy, nó không có nhiều, thế nhưng mà thực chất mình đi ấy, thì chỉ có 1-2 đôi trong này thôi. Thế nên là trong thời gian tới mình sẽ thanh trừng cái tủ giày này và mình sẽ mua thêm những cái đôi giày mình thật sự đi. Chứ còn đây này, mình có những cái đôi giày như thế này mình không bao giờ động đến luôn ý. Đây là mình mua mà nó vẫn còn tag từ cách đây, chắc là từ năm 2019, 18 gì đấy. Thế nhưng mà mình chẳng bao giờ đi cả, thế nên là mình sẽ cho hết đi và mình sẽ mua những cái đôi giày mình thực sự đi. Ở phía trên này thì mình có một cái khay mặt gương rất là đẹp, và ở trên đó thì mình để một cái lọ mùi thơm để khi mà mọi người đi vào nhà mình một cái sẽ thấy mùi thơm ngay lập tức. Và có một cái nến thơm ở đây nữa, kiểu nó match màu với nhau ấy, thế nên là mình thấy rất là xinh. Thế xong rồi bên này thì mọi người có thể nhìn thấy đây là một chút lùi mọi người lại. Không có cameraman thật là khổ. Rồi phía bên này thì là cái máy đánh chữ quen thuộc của mình đã mang nó qua biết bao ngôi nhà rồi nhưng mình không nỡ bỏ nó đi. Mặc dù bây giờ kiểu đấy, mọi người ấn một phím đây nó kẹp một phím nhưng mà không sao hết, mình cứ để nó ở đây như là một cái đồ vật trang trí. Nó còn match màu với cả cái poster máy đánh chữ của mình ở trên này nữa, thế nên là mình thấy nó rất là hợp với nhau. Sang phía bên này thì đây là nhà vệ sinh của mình, thế nhưng mà mọi người biết là mình vẫn đang rất chật vật trong chuyện lắp rèm tắm và làm mọi thứ ở trong đấy ấy. Kiểu cái bồn rửa mặt nó cũng quá bé rồi, nói chung có rất nhiều vấn đề trong nhà vệ sinh của mình, nên là chúng mình sẽ skip cái nhà vệ sinh trong tập lần này và mình sẽ làm riêng một tập về kiểu makeover nhà vệ sinh trong một lúc nào đấy sau này. Ok, thì ở phía bên này mọi người có thể nhìn thấy là mình có một cái note. Cái note này mình mua của Muji, đó là kiểu note để mình viết rồi mình xé ra mình mang theo á. Thì mình là một đứa rất hay quên, thế nên là mình muốn mua cái gì là mình phải đi mấy chuyến ra ngoài đường mình mới mua được cái thứ mà mình cần mua, chứ mình cứ toàn kiểu nhớ mang máng xong đi ra đường chơi vui quên mất, xong rồi về lại nhớ ra là ôi mình đi ra đường để làm cái gì nhá, sao mình vẫn chưa mua cái đấy. Thế nên là mình đã quyết định mua một cái nốt như này để ở đây, mình dính nó lên tường, xong rồi mình để một cái bút ở đây để khi nào mà trong nhà mình nhá, ví dụ mình đang nấu cơm mà mình thấy ôi hết gia vị thì mình sẽ chạy ra đây, mình ghi ra đây là phải mua gia vị, phải mua rau, phải mua gì, mình sẽ ghi hết ra đây, xong rồi khi nào mà mình chuẩn bị đi ra đường ấy, mình chỉ cần xé và mang đi. Và mình đã có một cái shopping list để mang theo rồi đấy, thế nên mình thấy cái này rất là tiện. Và phía trên này thì đây là cái công tắc sưởi sàn của nhà mình. Nhà mình là dùng sưởi sàn chứ không phải là cái sưởi mà nó gắn ở trên tường ấy, thế nên là mình dùng cái công tắc này, nó có từ 10 đến 30 độ. Ok, tiếp theo đi vào phòng bếp. Ok, tiếp theo chúng mình sẽ đến với cả phòng bếp. Đây là một cái căn phòng mà nó có rất nhiều những cái thứ nho nhỏ mà mọi người rất là mê khi mọi người xem video của mình. Thế nên là mình sẽ cố gắng đi rất là chi tiết và mình sẽ ghi chú những cái tên thương hiệu mà mình mua ở trên màn hình cho mọi người nha. Ok, đầu tiên thì chúng mình sẽ đến với khu bếp. Những cái nội thất to ở trong khu bếp này thì ví dụ như là cái tủ này, cái máy hút mùi và cái bàn bếp, cái khung bàn bếp này thì là đã được có sẵn khi mà mình chuyển vào rồi. Mình chỉ phải mua cái mặt bếp này bởi vì mình không muốn dùng cái mặt bếp điện mà mình muốn dùng cái mặt bếp induction để nó không bị bỏng chân mèo ấy. Thế nên là mình đã chuyển sang cái mặt bếp này này. Đấy, xong rồi là cái máy giặt này mình cũng mua bởi vì là nếu không mua máy giặt thì mình sẽ phải giặt cái phòng giặt chung ở dưới tầng và cái phòng giặt đấy nó hơi tối, hơi ẩm mốc thế nên là mình muốn có máy giặt riêng. Và đây là quyết định đúng đắn nhất của cuộc đời mình. Cái máy giặt mình mua là của Bosch và series 4. Thật ra cái series này thì nó cũng không phải là cái series mới nhất, thế nhưng mà để giặt quần áo cho một mình trong một cái căn nhà một người như này thì cũng không cần phải là kiểu cái gì quá ghê gớm cả ấy. Đấy, mình chỉ cần mua một cái máy giặt của Bosch là kiểu đảm bảo chất lượng
còn series không quan trọng. Đấy, thì mình mua cái này ở trên Amazon với mức giá là vào tầm, mình không nhớ rõ ràng lắm nhưng mà mình sẽ để trên màn hình cho mọi người nhé, tầm khoảng 400 oi, 400 mấy gì đấy. Cái mặt bếp này thì khi mà mình mua mặt bếp induction ấy, mình thấy rất là đắt, nó toàn rơi vào khoảng 350, 400 oi một cái mặt bếp này. Thế nhưng mà có một cái tips là mọi người nên tìm cái hàng Beware, tức là cái hàng trưng bày, thì người ta sẽ bán lại với giá cực kỳ rẻ. Cái bếp này mình không nhớ lắm nhưng mình mua nó chỉ rơi vào khoảng hơn 100 oi thôi, và nó dùng rất là tốt. Cái đồ điện tử thì mọi người nên mua hàng trưng bày nhưng mà đã được qua kiểm duyệt nha, người ta ghi là hàng trưng bày, thế nhưng mà đã được kiểm duyệt và chứng nhận là an toàn và kiểu tốt thì mọi người nên mua. Và mình mua ở trên một cái trang web tên là Beware cái gì ấy. Mình sẽ để tên trang web ở đây cho mọi người để mọi người mua những cái đồ điện tử được giá rẻ. Bên này thì là một cái bồn rửa bát. Mình rất thích cái bồn rửa bát này bởi vì là nó có thêm cái extend ra đây này, để khi mà mình rửa bát nó bắn ra ngoài ấy thì nó không phải là bắn ra ngoài mặt bàn gỗ mà nó là bắn ra ngoài cái inox này, mình lau rửa rất là dễ và mình kiểu chuẩn bị đồ ăn ở trên này cũng rất là dễ nữa. Sang phía bên này thì ở đây mình có một cái bộ dao này thì mình mua ở TK Maxx, và mình thấy là nếu như mà mọi người mua những cái dụng cụ bếp, dao, dĩa, nồi, chảo, mọi người mua ở TK Maxx thì nó sẽ được giảm giá rẻ hơn rất nhiều so với mọi người kiểu đi thẳng vào store của VMF đúng không? Hay là những cái store đồ bếp mà nó mới tinh, nó hoành tráng thì nó sẽ đắt hơn rất là nhiều. Nhưng mà nếu mọi người mua ở TK Maxx thì giá rẻ và nó vẫn mới, vẫn đẹp và rất là chất lượng. Thế nên là mọi người nên tìm mua ở đấy. Tiếp theo là cái thớt này mình mua ở Depot. Nó chỉ là một cái thớt trông đẹp đẹp để mà mình bày bánh mì lên thôi, chứ mình không dùng nó để cắt bởi vì mình sợ nó xước. Ok, tiếp theo là cái máy nướng bánh mì. Cái máy nướng bánh mì này thì mình mua ở trên Amazon. Và nó là máy nướng bánh mì của Russell Hobbs. Mình rất thích cái máy nướng bánh mì này bởi vì là nó có thêm cái vỉ nướng ở trên như này, để những cái bánh ví dụ như là croissant này, những cái bánh mà nó không vừa vào trong cái khe ấy, thì mình có thể đặt cái này lên xong rồi mình nướng nó trên này. Ở phía trên này thì cũng có một cái giá mà mọi người hỏi rất là nhiều, cái giá này này. Thì thực ra cái giá này nó là mình cài vào trong cái tủ này chứ không phải là của cái tủ. Đấy, nó như này, nó có một cái móc như này để mình cài vào trong cái đáy tủ. Thì cái này mình mua ở mình được cho, nhưng mà mọi người có thể mua ở trên Amazon này, mua ở Ikea này, nói chung là ở đâu cũng có rất là nhiều nơi bán cái này. Có một cái móc như này thì mọi người cài vào trong cái đáy tủ như này. Đấy, thế là xong, nhưng mà nó không đựng được nặng quá đâu nhé, tại vì là mình chỉ cài ở đằng trước thôi ấy. Nên nếu mọi người đựng nặng ở đây quá thì nó sẽ bị xệ xuống, nó sẽ bị cong cái này, nên mọi người đựng ít đồ thôi. Và có một cái con gà ở đây, thỉnh thoảng mình cho vào trong video mọi người cũng hay hỏi nữa. Đây, con gà này thì cái này không phải là mình mua nó như nào cả, mà là nó đi kèm với cả quả trứng Kinder ấy mọi người. Nó ra vào dịp Austin thì sẽ có con gà này hay sao ấy. Thế nên là mọi người để ý xem năm nay Austin có con gà không thì mọi người có thể mua. Ở trên ba cái ngăn tủ này thì mình cũng rất là cố gắng để giữ cho nó kiểu organized. Thế nhưng mà thực ra nó cũng không phân chia được rạch ròi lắm là đâu là cái gì ấy. Ví dụ ở phía bên này thì mình có ở đây là tự trà của mình này, ở trên này là đồ ăn cho mèo này. Thế xong rồi ở cái này thì ở đây là gia vị để nấu ăn, để kiểu nấu ăn ngay ở dưới này luôn ấy thì nó tiện luôn. Ở trên này mình đựng gạo và các cái đồ khác thì thực ra mình không với lên tận đấy, thế nên là mình không để được gì nhiều lắm ở trên đấy cả. Ở đây cái tủ cuối cùng này thì có đồ ăn vặt của mình ở trên nắp tủ, và ở đây là những cái kiểu những cái chai rượu, những cái chai dầu ô liu, những cái thứ mà to và hành tỏi mình sẽ để trong cái tủ này. Về khu vực rửa bát này thì mình có một cái cây basilicum. Tất cả những cái cây ở trong nhà mình ý, hầu hết là cây giả hoặc là cây gia vị để cho mèo nó không bị vấn đề gì khi mà nó ăn vào ấy. Kiểu basilicum này, minzer này, nó kiểu rất là an toàn cho mèo. Đây là cái bình đựng dầu ô liu mà mình rất là thích để và nó cũng rất là tiện khi mà mình nấu ăn nữa. Mình chỉ cần nhấc lên xong rồi đổ vào xong. Đây là nước rửa tay, đây là nước rửa bát. Hai cái này cũng là nước rửa tay nhưng mà mình thấy kiểu nó đẹp ấy, thế nên mình cứ bày hết lên trên đấy. Hai cái này mình mua again ở TK Maxx. Nếu mọi người muốn tìm những cái thứ mà có packaging kiểu trông nó lạ, đẹp, vintage như thế này, mọi người rất là nên tìm ở TK Maxx. Mùi rất là thơm nữa. Cái này thì là mùi quả thông, còn cái này là mùi vanilla ginger. Nói chung là mùi nó rất là đặc biệt ấy. Thế nên là mọi người có thể tìm thấy những cái thứ thú vị như này ở TK Maxx. TK Maxx sponsor me please. Ok, tiếp tục sang bên này thì đây là một cái để đựng
cái bông rửa bát. Thì cái này mình thấy rất tiện, như mọi người vừa thấy ấy, là nó sẽ rơi nước xuống đây, xong mình chỉ cần đổ nghiêng một cái là nó sẽ đổ nước ra ngoài, thì nó sẽ rất là khô thoáng. Đây là cái bông rửa bát mình mua ở Muji, nó rất là bền, nó rất là bền và nó không bị kiểu như là méo xẹp khi mà mình dùng ấy. Đấy, kiểu như là nó luôn luôn giữ được cái shape như này. Mình không biết mình sẽ dùng cái này đến bao giờ nữa bởi vì nó rất là bền. Tiếp theo, đây là cái để rửa những cái mà có hình ống như kiểu là cổ chai các thứ ấy, mình sẽ dùng cái này để rửa này. Thế xong rồi đây là cái rửa ống hút của mình. Nếu mọi người dùng cái ống hút mà dùng nhiều lần thì chắc chắn mọi người cần cái này. Vì mọi người không biết là ở trong cái ống hút của mọi người nó bẩn như thế nào đâu. Nếu mà kiểu mọi người chỉ rửa nước nó trôi qua không thể sạch được, mọi người phải mua cái này. Và cái này thì để kiểu cọ nồi, cọ cái bồn này, cọ tất cả mọi thứ. Rất là sạch đẹp, khô ráo ở trong một cái cốc như thế này. Ở đây thì mình có treo cái bộ thìa đong của mình. Lần trước mọi người xem mình làm bánh xong mọi người bảo là tại sao có cái thìa đong ở đấy mà mình cứ loay hoay. Tại vì không biết nữa, khi mà mình làm nấu ăn ấy, mình không được suy nghĩ, nó không được thông suốt thì mọi người. Mình cứ kiểu ngố thế nào ấy. Ở đây thì mình có cái này là kiểu để rửa tay, thì mọi người có thể rửa được vào trong móng tay ấy. Những cái người mà làm móng tay dài như mình như này thì sẽ rất cần rửa tay, thì cần phải rửa cả vào trong móng như này nữa. Đấy, một cái dụng cụ rửa tay rất là đẹp. Ok, thế là xong cái mặt bên này của khu bếp. Chúng mình sẽ chuyển sang mặt bên này. Ở đây thì mình có một cái lịch. Thật ra cái lịch này là lịch của năm 2020, nhưng mà mình thấy nó rất là đẹp ý, và mình chưa tìm thấy cái nào mà nó đẹp hơn để treo ở đây, thế nên là mình vẫn giữ cái lịch này từ nhà cũ qua nhà mới, qua mấy cái nhà mới mình vẫn kiểu tiếp tục mang cái lịch đi, vì đối với mình nó không chỉ là lịch, nó còn là một bức tranh ấy, và mình có thể đổi cái bức tranh đấy hàng tháng. Thế nên là tại sao không, mình vẫn giữ nó lại cho đến khi mình có thể tìm được một cái option tốt hơn. Ở bên này thì mình có một cái bình như thế này, để kiểu khi mà mọi người đến nhà mình, mọi người có thể pha cocktail vào trong này, các loại rượu rồi các loại nước trái cây đổ vào nhau và vặn ra đây để uống. Đấy, thế nên là mình rất là thích cái bình này. Còn bình thường, những ngày bình thường thì mình sẽ pha kiểu như là nước lọc với dưa chuột và minzer ở trong này, và mình uống một ngày hết tầm một nửa cái bình này, mình thấy khá là đầy đủ nước rồi. Còn ở bên này thì mình có một cái cây rosemary của mình ở đây. Đây là cái cây mà nó sống được lâu nhất mà mình từng chăm. Thì cứ tầm 2-3 ngày mình đổ nước cho nó một lần, và mình để nó ở gần cửa sổ có ánh nắng, mình thấy nó sống khá là tốt. Ở phía bên này thì mình có một cái cây minzer, thì mình cũng cố gắng chăm cho nó để mình uống nước hàng ngày. Tiếp theo thì chúng mình sẽ đến với những cái tủ bếp mà mình bỏ tiền ra mua, chứ không phải là của cái nhà này. Thì đây là một cái tủ bếp mắt cáo mà mình đã mua ở trên Schlum, một cái trang web tên là Schlum. Và cái tủ này có giá là 270 oi. Thì nó có 3 cái ngăn như thế này. Đó, hai bên này thì là có cánh cửa. Thì mình cũng không có nhiều đồ lắm nhưng mọi người có thể nhìn thấy. Thế nhưng mà mọi người rất là thích đồ bếp của mình, thế nên là mình sẽ cố gắng đi vào chi tiết, điểm qua những cái piece ở trong này xem là nó đến từ những cái brand nào. Thì đầu tiên là cái nồi màu xanh này. Cái nồi màu xanh này là một cái nồi rất to, và ở trong cái họa tiết của nó như thế này, mình thấy nó rất là đẹp, nhìn nó rất là đáng yêu. Một cái nồi trông rất là đáng yêu, mặc dù rất là to mà nó không bị thô một chút nào. Nồi này thì dùng được cho tất cả các loại bếp, và mình sẽ để tên hãng ở trên này. Mình mua ở TK Maxx, mua giảm giá. Tiếp theo là hai cái piece này đến từ hãng Ritz. Cái này thì mọi người có thể mua trên Amazon hoặc là trên trang web chính hãng của Ritz, hoặc là trong những cái mall mà bán đồ bếp ấy, thì thường nó sẽ có cái hãng Ritz này. Nó là kiểu kim loại xong rồi trắng men ở ngoài như thế này. Nó rất là dễ bị chày nha mọi người. Đây này, đấy, nó rất là dễ bị chày. Thế nhưng mà nó rất là đẹp, và kiểu thỉnh thoảng nó chày một chút thì nhìn nó cũng xinh ấy, không có vấn đề gì hết. Nên mình rất là thích đồ của hãng này, và mình đang có ý định là sưu tầm các piece trong cái bộ sưu tập pastel của người ta. Mình có một cái chảo gang bé xíu như thế này để kiểu chiên trứng, hoặc là để ăn cái gì mà cần chảo gang ấy nhỉ, ăn bánh mì chảo. Thế nhưng mà chảo gang thì mình phải bảo quản nó rất là cẩn thận, kiểu phải phết dầu rồi lau dầu các thứ, thế nên là mình cũng ít khi dùng. Ở đây thì mình có một cái cốc silicone như thế này để mình đun chảy sô-cô-la các thứ ấy, mình đổ ra. Cái nồi nhỏ như này để mình nấu mì, và thực ra mình nấu hầu hết
các bữa ăn của mình ở trong cái nồi này, vì cái size của nó rất thích hợp để nấu cho bữa ăn một người. Và nếu như mình nấu canh hoặc là hầm cái gì thì mình sẽ dùng cái nồi này. Trong ngăn này thì là những cái khay của cái bếp nướng ấy. Cái bếp nướng của mình thì nó có rất nhiều các loại khay, ví dụ như là khay lẩu này, khay nướng bánh này, có rất nhiều khay thì mình để hết vào trong này. Còn cái tủ mà bị khuất ở bên này, tủ này thì mình để những cái dụng cụ làm bánh của mình như thế này, và một vài những cái hộp nhựa để mình cất thức ăn các thứ ấy. Thì mình còn ở phía bên này thì là những cái rổ để rửa rau của mình này, rồi là chảo khi mà kiểu cái cán nó quá dài, nó không vừa vào ấy thì mình sẽ để ở bên này. Và ở dưới này thì là cái khay, bát đũa, nhầm, không phải bát đũa mà đũa thìa dĩa của mình. Đấy là cái để là mình để nó ở trong này. Phía trên thì là cái giá phơi bát của mình, brand gì nó chẳng có brand gì cả, nhưng mà mình thấy là những cái giá bát này thì nó có ở rất nhiều nơi ấy. Thế nhưng mà mình rất ưng cái này vì cái màu của nó kiểu nhã nhặn, và nó có cái chi tiết tay cầm gỗ ở đây này, thế nên là trông nó rất là xinh. Nó không chỉ là một cái giá inox không, mà nó còn có thêm một chút gỗ ở đây. Và mình thấy là cái size của nó rất là vừa phải dành cho mình. Lau rửa cũng rất là dễ dàng, 2 tuần, 3 tuần đến 1 tháng mình mới phải nhấc cái này lên để rửa cái này một lần. Và cái khay ở dưới này nó cũng không bám bẩn, thế nên là mình chỉ cần cọ một phát là nó sẽ đi sạch mới tinh như mới, chứ nó không bị kiểu ố vàng hay là bám bẩn ở dưới này. Nên chất lượng rất là ok, mọi người có thể tìm ở TK Maxx hoặc là đặt ở trên Amazon. Nói chung là cái này rất dễ tìm. Tiếp theo là một cái nồi cơm điện Xiaomi. Cái nồi này thì mình đã unbox ở cái nhà cũ của mình rồi, thế ra nó không có gì, nó là một cái nồi cơm điện rất là xinh đẹp, tiêu chuẩn, nấu cơm ngon. Đấy, bên này thì mình có một cái ấm đun nước mà mình rất là thích. Đây, cho mọi người xem. Đây, cái ấm đun nước này mình rất là thích bởi vì là nó chỉ đun được 300ml nước thôi. Tức là tầm 1 đến 2 cốc nước nếu mình muốn pha trà hay là pha cái gì đấy ấy, thì nó là một cái lượng nước vừa phải. Nghĩa là mình đun bao nhiêu là mình dùng hết từng đấy, chứ mình không đun lên xong rồi dùng một tí xong rồi còn lại cả một bình nước lại đổ đi. Bởi vì là không có ai dùng nước mà kiểu đun đi đun lại quá nhiều lần ấy. Thế nên là cái này rất là tiết kiệm nước, rất là hợp lý. Và mọi người có thể đun được nhiệt độ nước mà mọi người muốn đun, chứ không phải là đun một phát lên 100 độ luôn. Mọi người có thể đun từ 40 độ, 50 độ, 60 độ lên đến 100 độ, tùy cái nhiệt độ mà mọi người mong muốn có được thì mọi người có thể đun đúng đến cái nhiệt độ đấy. Thế nên là mình thấy cái này rất là hay. Thì đó là cái tủ bếp đầu tiên của mình thấy là nó rất là hợp lý cho một cái căn nhà một người như mình. Mình không cần có nhiều nồi chảo và nó cũng hạn chế cái sức mua của mình, mọi người không? Tại vì là nếu như mình có quá nhiều chỗ để thì mình lại càng mua nhiều ấy. Nhưng mà nếu mình chỉ có từng này chỗ để thôi, cái không gian mà hợp lý dành cho một người chỉ nên có từng này thứ thôi. Thế thì mình sẽ hạn chế bản thân mình lại. Mình nhìn thấy nồi, mình nhìn thấy chảo, mình không kiểu mua nữa. Di chuyển dịch ra đây thêm một chút. Nói chung là xung quanh nhà mình mỗi một cái góc nhỏ mình lại kiểu có rất nhiều thứ để nói. Thế nên là video này chắc chắn là sẽ rất dài. Mong là mọi người sẽ kiên nhẫn để xem hết. Mình muốn chia sẻ rất nhiều và mình muốn kiểu nói chi tiết từng thứ một, mình mua ở đâu, như thế nào, tại sao lại mua. Thế nên là hãy kiên nhẫn với mình. Ok, tiếp theo là tủ bát cao này thì mình có chủ ý từ đầu là mình mua một cái cao, một cái thấp. Để mình không biết, mình thấy nó rất là vừa mắt ấy mọi người. Kiểu như là một cái thấp xong rồi mình để thêm đồ lên trên đấy thì trông nó như kiểu là chỗ này đúng là dùng để đồ ấy. Mọi người có hiểu mình đang nói gì không? Đấy, nhưng mà mình rất là thích khi mà nó có một cái cao, một cái thấp. Thì mình có những cái hộc gần như là mình tạo nên một cái chỗ để đồ như thế này. Đó, ở trên này thì mình để một cái bếp nướng của mình rất là thích cái bếp nướng này, nhưng mà không hiểu sao ở trên Amazon ở Đức người ta không bán cái bếp này nữa. Thế nên là mình đặt link cho mọi người Đức nhưng mọi người không tìm được để mua, rất là buồn. Ở đây thì mình có một cái khay như thế này. Cái hộp bên này mình để một cái nến này caramel apple trong mùa đông, rất là thơm, rất là ấm. Khi nào mà kiểu mình nấu ăn xong rồi phòng mùi quá, cái đấy cũng là một vấn đề mọi người hay hỏi. Khi mà mình nấu ăn phòng mùi quá thì thứ nhất là mình sẽ bật máy hút mùi lên để cho những cái mùi đồ ăn nó được lọc qua cái lưới của cái máy hút mùi. Tiếp theo nữa thì là sau khi mà mình nấu ăn xong, mình ăn uống xong rồi ấy, thì mình sẽ đốt nến lên, mình sẽ đốt tất cả những cái đấy trong nhà mình lên và mình mở cửa, mở hé như này. Đây cũng là một thứ mà mọi người hỏi nữa. Sao cửa nhà mình nó cứ trông như kiểu hỏng nó sắp rơi xuống ấy. Thì cửa ở Đức mở được theo 2 kiểu. Đầu tiên là cái này gọi là kippen, để kiểu như là mình không muốn mở hẳn cửa ra nó lạnh quá chẳng hạn, thì mình chỉ muốn kiểu hé một chút thôi thì mình làm như này, nó rất là tiện, thực ra nó rất là tiện. Và cách thứ hai đấy là mọi người mở hẳn ra như bình thường, nhưng mà mình đang để cây ở đây và mình cũng không bao giờ mở hẳn cái cửa sổ này ra ấy. Thế nên là
Đấy, thì mình chỉ mở kíp bên thôi. Mình kíp bên tất cả những cái cửa sổ trong nhà mình và mình đốt nến lên thì cái mùi nó sẽ đi ngay lập tức. Thế nên là mọi người không sợ là kiểu nhà mọi phòng thông hết với nhau thì sẽ bị mùi hết vào trong nhà đâu. Tiếp đến ở đây thì đây là cái cốc để mình để những cái dụng cụ bếp của mình. Những cái thứ mà nó có cán gỗ và nó có màu vàng. Đấy, như kiểu một bình hoa ấy, kiểu như là mỗi thứ nó không phải đi cùng bộ với nhau, mỗi một thứ mình mua ở một chỗ khác nhau. Thế nhưng mà nó có nhiều cái sắc độ nâu khác nhau, rồi là màu vàng một chút, một tím một chút. Mình thích cái sự kết hợp của những cái random items ấy mọi người. Đấy, thì mình sưu tập những cái thứ xinh đẹp như thế này, xong rồi mình cắm nó vào trong cái cốc này của mình. Ở trên bệ cửa sổ ở đây thì mình có một cái bình đun nước. Cái ấm đun nước này thì để đặt lên trên bếp induction kia, nhưng mà ấm đun nước này đun được rất nhiều nước, thế nên là khi nào mà mình cần rất nhiều nước sôi thì mình mới dùng cái này. Ở bên cạnh đó là một cái khay trứng mà chị Chuối mới tặng cho mình. Cái khay này là kiểu sứ ấy, xong rồi người ta vẽ những cái bông hoa lên như này, rất là đẹp. Thế nên là mình để trứng của mình ở đây. Và cái cây bơ của mình hồi từ cách đây 2 tháng thì đấy, mình hỏi mọi người tại sao cây bơ của mình mãi nó không nảy mầm. Bây giờ đã nảy mầm rồi này. Mình không biết bước tiếp theo là gì. Mọi người hãy comment ở dưới cho mình biết bước tiếp theo là mình phải làm gì với nó. Nó nảy đến tận 2 cái mầm rồi này. Một cái mầm bé xíu xíu ở kia. Đấy. Thế nên là mọi người hãy comment cho mình biết bước tiếp theo mình phải làm gì nhé. Bên này thì mình có một cái bình như thế này. Bình thường thì mình sẽ muối dưa vào đây, hoặc là đấy, nói chung những cái thứ mà cần ngâm, cần muối thì mình sẽ để vào đây. Xong rồi mình để ở cạnh cửa sổ, nó kiểu mát mát. Ở trong cái tủ cao này thì là tủ bát đĩa của mình. Ta-da! Ở đây thì nó có rất nhiều những cái piece khác nhau, là mình sẽ chỉ chọn ra một vài những cái piece mà nó đặc biệt và mọi người hay hỏi nhiều để mình giới thiệu cho mọi người thôi. Thì toàn bộ đĩa của mình là mình mua, một là ở chợ đồ cũ, hai là mình mua ở TK Maxx và ba là mình mua ở Depot. Đấy là 3 nơi mà mình mua đĩa của mình, mua bát, mua đĩa của mình. Một số những cái đĩa mình thích là cái đĩa con vịt này mình mua ở chợ đồ cũ. Cái đĩa viền xanh mà nó có chấm nhiều màu sắc này cũng là mua ở chợ đồ cũ. Đây cũng là một cái đĩa mình rất thích, mình mua ở TK Maxx. Ăn pasta ở trong này rất là đẹp. Ở đây thì là một cái cốc mà mình cắm những cái thìa nhỏ xinh xinh của mình. Cái cắt bánh gato này, những cái thìa nhỏ rất là xinh. Dưới này thì là bộ sưu tập cốc của mình. Mỗi cốc ở đây trông đều khác nhau. Cái này là cái cốc mà mình mới mua gần đây, mình mua ở trong City Gallery. Nó ở trong một cái bộ, có cả bát cả. Ở đây mình có cả cái bát của nó này. Vì cái bộ nó quá xinh thế nên là mình đã mua một cái bát này để ăn mì và cái cốc nhỏ của nó. Đấy, rất là xinh. Nghĩa là mình cảm thấy là mình không cần mua cả bộ vì cả bộ rất là đắt ấy. Mình kiểu chỉ cần mua những cái piece mà mình thích thôi. Mình có hai cái cốc này, nó là cùng dáng với nhau nhưng mà nó là hai màu khác nhau. Cốc này để uống cà phê, cốc uống trà. Đây, mình có rất nhiều các loại cốc uống trà khác nhau. Cốc để uống kiểu shot. Và đương nhiên rồi, cốc uống nước. Thực ra mình mua hai cái cốc uống nước này nhưng mà Stormy làm vỡ một cái rồi nên mình chỉ có một cái thôi. Đồ ở nhà mình lúc nào cũng thế á. Nhưng mà tại vì mình không sưu tầm theo bộ ấy, thế nên là thực ra nó làm vỡ thì mình không phát điên lên lắm. Nhưng nếu mọi người kiểu có cả một bộ, xong tự nhiên nó thiếu một cái thì mọi người sẽ phát điên lên đúng không? Nhưng mà mình có đồ của mình như này, thế nên là nó vỡ hay là gì thì mình cũng nghĩ là ok, duyên của chúng mình đến đây đã hết. Mình sẽ tìm thêm một cái cốc khác. Mình có một cái bộ cốc uống trà và bình uống trà của Marco Polo tặng cho mình. Rất là xinh nhưng mà mình chưa có thời gian để ngồi uống, mình vẫn để ở đây. Ở ngăn dưới này thì là mình để những cái chai lọ thủy tinh mà mình không vứt đi, và những cái cốc cực kỳ lớn, và những cái mug để uống hot chocolate. Ví dụ như là cái mug tím này của Yuna tặng cho mình. Một cái mà mình rất là thích đấy là cái con cá này. Mình có thể để một con cá kho vào đây, hoặc là những cái đồ nấu hầm của mình ở trong cái hũ này, và mình nắp lại, rất là xinh. Đó, thì đấy là điểm qua một vài những cái piece mà mình thích ở trong cái tủ bát đĩa của mình, và cái cách mà mình mua cũng như là sưu tầm. Thì đấy có 3 cái nơi chính mà mình mua. Thứ nhất là chợ đồ cũ, thứ hai là Depot, và thứ ba là TK Maxx. Thỉnh thoảng thì mình cũng mua ở HM Home, Zara Home. Nếu như mình thấy cái gì mà thật sự đẹp, mua cả ở
một cái brand mà mình không bao giờ biết đọc tên, Sostren Grens, mình sẽ để tên của nó ở đây nhá. Thì đó là những nơi mà mình rất là hay mua đồ của mình. Ở phía dưới này thì mình còn có một cái bình uống nước cho mèo. Đây là một cái kiểu đài phun nước, nước nó sẽ đi ra từ hai bên như này này. Đấy, và nó cứ chảy suốt ngày thôi, bởi vì mèo nó rất là thích uống nước chảy chứ nó không thích uống nước đọng. Thế nên là nếu mọi người mua một cái bình nước như này thì sẽ khiến cho con mèo nó uống nhiều nước hơn. Chưa hết, ở trong góc trong cùng này vẫn còn một cái giá để mình để những cái trái cây và rau củ của mình, những cái mà kiểu không nhất thiết phải để vào trong tủ lạnh ấy thì mình sẽ để ở đây. Ví dụ như là khoai tây này, rồi là cam quýt, rồi những cái thứ mà đồ khô như kiểu là hạt dẻ các thứ mình sẽ để hết ở đây. Và mình thấy cái giá này rất là xinh luôn ý. Cái này thì quên mất không nói mọi người, cái tủ này mình mua ở Bonprix với giá là 225 oi là cái tủ cao này. Tủ kia là của Scrum 270. Còn cái này, cái giá này là của Zara Home. Cái này là của Zara Home với giá là 70 oi. Đó. Ở dưới này mình để những cái khăn bếp. Ở trên này thì là những cái rau củ của mình. Và cuối cùng như mọi người thấy thì đây là bàn ăn của mình. Cái bàn ăn này thì mình được người ta cho ở trên eBay Kleinanzeiger. Nếu như mà mọi người muốn tìm những cái đồ cũ giá rẻ thì mọi người có thể lên đấy để tìm. Mình sẽ để tên cái trang web đấy ở đây. Mọi người biết bàn ăn rất là đắt. Khi mà mình mua những cái bàn ăn mà kiểu nhìn nó màu gỗ nó trầm này, xong rồi cái chất gỗ nó dày, xong rồi nhìn nó xịn xó ấy, thì nó cực kỳ đắt luôn. Nó phải rơi ở khoảng 500-600 cho đến 1.000 một cái bàn ăn. Và cái phòng bếp của mình nó cũng khá là rộng ấy, nên mình không thể để một cái bàn ăn kiểu bé xíu cho hai người lọt thỏm ở trong cái bếp này được. Thì mình thấy nó không được cân đối với ngôi nhà lắm. Mình cần một chiếc bàn to ngồi được khoảng 4 người, 5-6 người gì đấy. Đấy, mà bàn như thế thì rất là đắt. Thế nên là mình đã lên eBay Kleinanzeiger để mình tìm. Và ở trên đấy thì mình đã rất may mắn tìm được một cái bàn này. Người ta cho không luôn mọi người. Nghĩa là mình chỉ cần bỏ công bỏ sức đến đấy khuân về thôi. Và người ta cho không cái bàn này. Mình sẽ bỏ cái này cho mọi người xem. Đây, cái bàn nó là màu gỗ đen như này và nó cũ rồi. Đương nhiên khi mà người ta cho không ấy thì nó không phải là cái đồ gì mà mới tinh được, đúng không? Nó đã cũ rồi, nó đã có một vài vết chày rồi. Thế nhưng mà mình vẫn thấy nó rất là đẹp, rất là standard. Nghĩa là mình cần một cái bàn to để nhiều người bạn bè mình có thể ngồi được. Và cái mặt bàn nó có xước một chút thì mình kiểu để khăn trải bàn lên mọi thứ lại ok, đúng không? Nên mình thấy đây là một cái món rất hời mà mình có được cho nhà của mình. Nếu như mà mọi người xem video của mình thường xuyên thì mọi người biết là cái bộ bàn ăn, ghế ăn này của mình ý, nó là một cái combination rất là đặc biệt. Bởi vì cái bàn ăn này thì mình được cho, như mình vừa nói xong. Cái ghế này thì mình cũng mua với giá rất rẻ, nó chỉ bao nhiêu? Dưới 10 đồng. Mình cũng mua ở trên eBay. Người ta kiểu cho đi ấy. Người ta chỉ kiểu ôi tôi lấy 10 đồng thôi. Thế là mình đến mình nhặt cái ghế này về. Và cái ghế còn lại ở đằng kia thì trong một video mình đã quay cho mọi người rồi, là mình nhặt nó ở ngoài đường. Vào một đêm mưa gió mình tìm thấy nó ở ngoài đường, mình nhặt về. Thế nên là mỗi piece ở đây mình đều nhặt ở một nơi khác nhau. Thế nhưng mà bằng một cách nào đấy nó vẫn rất là hợp với nhau ấy. Thế nên mình thấy đây là một cái điểm rất là đặc biệt và rất là đáng yêu của cái khu bếp của mình. Và khi mà mình sưu tầm những cái ghế thì không phải là nó sẽ có được ngay lập tức để cho mình, đúng không? Không phải hai cái ghế này là mình rất may mắn mình tìm được. Thế nhưng mà không phải lúc nào cũng có. Thế nên là mình đã mua một cái băng ghế dài. Mình thấy đây là một cái giải pháp rất là thông minh. Nghĩa là hai cái ghế ở bên này là hai cái ghế rời, đúng không? Và ở bên này mình để một băng ghế dài. Thì cái băng ghế dài này có thể ngồi được đến 3 người. Tức là cái sức chứa của cái bàn ăn này lên đến tầm 5 người rồi. Và nếu như mà mình kiểu có thêm một người khách nữa thì mình chỉ cần để một cái ghế xếp nhỏ ở đây. Thế là đã ngồi được 6 người ở trên cái bàn này rồi. Chút nữa thì mình sẽ cho mọi người xem cái băng ghế dài. Bởi vì là cái băng ghế dài đấy nó có hai công dụng. Bởi vì không phải lúc nào nhà mình cũng có đông người đến ngồi ăn như thế. Thế nên là để quá nhiều ghế cũng chẳng để làm gì cả, chỉ vướng lối đi thôi. Thế nên là cái băng ghế dài nó có thêm một công dụng nữa ở trong kia, như mọi người có thể nhìn thấy nó lúc đó ở đằng sau. Và cuối cùng là ở trên bàn này thì ở đây mình có một cái chân đế nến như thế này bằng gỗ. Mình mua ở Depot và với giá là, vẫn còn giá này, 10 đồng một cái chân đế như thế này. Và nến thì mọi người có thể mua ở bất cứ đâu, ở Rossmann, ở Depot cũng có. Đấy, mình thích những cái nến nó đơn giản như này, hoặc là những cái nến mà nó kiểu xoắn xoắn ấy. Thì mình để nến ở đây. Khi nào mình ăn tối mình muốn kiểu fancy một chút mình có thể đốt nến. Đây thì mọi người biết rồi, trong cái video nướng bánh vừa rồi mình có mua cái này, mình thấy rất đẹp nên mình cứ để ở đây. Mình tính là mình sẽ kiểu để những cái cookies hoặc là những cái muffin hoặc những cái gì đấy ở trong này, như là một chút snack ở trên bàn. Và
Cái này là giấy bếp thôi, để kiểu ăn uống, có gì thì lau đi. Và cái này thì thực sự không thuộc về khu bếp này. Mình vừa mới pick up sáng hôm nay, như mọi người đã xem trong video rồi, chắc chắn đoạn đầu mình đã cho đoạn này vào rồi. Mình chưa biết để nó ở đâu cả. Thế nên là tí nữa mọi người xem hết cái apartment tour này thì mọi người có thể recommend cho mình xem là mình có thể treo hai cái vợt này ở đâu cho nó đẹp. Ok, thì đó là khu bếp của mình đã rất cố gắng để nói được chi tiết từng thứ một là mình mua ở đâu. Thế nhưng mà nếu mà mình có quên mất một cái gì đấy thì mọi người có thể hỏi mình ở dưới phần comment, và mình sẽ cố gắng hết sức để tìm cho mọi người cái link hoặc là cái tên của cái sản phẩm hoặc tên của cái brand mà mình đã mua nó. Ok, thế là chúng mình đã đi được nửa cái apartment này rồi. Tiếp theo thì mời mọi người đến với phòng khách của mình. Vừa nãy mình nói mọi người là mình có một cái băng ghế để cho mọi người ngồi ăn đúng không? Thì đây chính là cái băng ghế đấy. Trong những cái ngày bình thường mà mọi người không đến ăn thì mình để cái băng ghế này ở đây, nó như là một cái chắn ở giữa phòng khách và phòng ngủ. Nếu mọi người theo dõi cái apartment này từ những cái ngày đầu thì mọi người sẽ biết là lúc đầu là có hai cái giá treo quần áo ở đây. Thế nhưng mà mình nhận thấy là nó quá là nặng nề, thế nên là mình đã bỏ một cái giá treo quần áo đi và mình thay bằng cái băng ghế này. Nhìn nó vừa là một cái sự ngăn cách nhưng mà nó cũng rất là thoáng, mình có thể nhìn được giữa hai phòng với nhau. Và ở đây thì mình rất hay ngồi xả lại ở đây để mình học bài. Thì kiểu thỉnh thoảng mình ngủ dậy mình trượt từ trên giường xuống đây, mình mở laptop lên mình học bài online luôn. Đấy thì cũng là một chỗ để mình hang out ở đây. Hoặc là mình sẽ ngồi học ở ngoài cái bàn bếp ở ngoài kia, hoặc là mình sẽ ngồi học ở trên giường. Nhưng mà thôi tí nữa chúng mình sẽ vào phòng ngủ sau. Quay ra bên này nào. Đầu tiên là một cái nhìn khái quát tổng thể về cái phòng khách của mình. Thì như mọi người thấy là cái tông màu ở phòng khách nó trầm và nó ấm hơn rất là nhiều so với phòng bếp. Tại vì mình muốn phòng khách nó kiểu mang lại một cái cảm giác nó vừa sang trọng hơn và nó cũng vừa ấm cúng hơn. Đấy, thế nên là mình chọn tất cả những cái món đồ nội thất to nó đều là cái tông màu gỗ trầm, và những cái detail ở trên những cái món đồ nội thất đó cũng như là những cái đồ trang trí ấy thì nó sẽ có tông màu vàng đồng, vàng gold. Hai cái tông màu và chất liệu này nó đi với nhau, nó mang lại cho mình một cái cảm giác rất là ấm, rất là cổ điển và sang trọng. Thế nên là mình đã chọn để làm cho cái phòng khách của mình. Nói đến phòng khách thì đầu tiên là phải nói đến sofa đúng không? Thì cái sofa này là một cái sofa mà có thể ngả ra được làm giường luôn, và nó là một cái giường đơn khá là rộng thì mình ngả ra và nằm rất là sướng. Thì cái sofa này mình mua của Maison du Monde, mình không biết là mình đọc có đúng không, mình sẽ để tên của nó to rõ ràng ở trên màn hình cho mọi người xem. Thì cái này mình không nhớ giá, mình sẽ ghi giá trên màn hình nhá. Nhưng mà đây là một cái khoản đầu tư rất là đáng tiền, bởi vì là nhà mình có 2 con mèo. Và lúc đầu thực ra mình không tính đâu, thế nhưng mà khi mình mua về mình mới phát hiện ra là cái chất liệu của cái ghế này nó là kiểu cat proof ấy, tức là mèo có cào như thế nào nó không thể rách được. Đấy, và mèo nó cũng không thích cào cái chất liệu này hay sao ấy. Bọn mèo nhà mình kiểu không có hứng thú gì với việc cào cái sofa này luôn. Thế nên là mình rất là recommend mọi người nhà nào có mèo thì nên mua cái sofa chất liệu này. Mình sẽ để tên sofa, tên chất liệu các thứ ở trên màn hình cho mọi người nhá. Nó đi kèm với cả 2 cái gối này, và mình có mua thêm một con Eggy bông ở đây để cho nó ngồi ở trên ghế. Đây là một con sư tử màu trắng rất là xinh. Con này mình mua ở trong depot, ở chỗ mà dành cho trẻ con ấy, chỗ đồ trẻ em ấy, thì mọi người sẽ thấy. Ở bên cạnh cái ghế này thì mình có để cái chăn như thế này, kiểu chăn ở sofa, nhưng mà mình không thích kiểu lúc nào nó cũng phủ bên trên cái sofa này, nhìn nó hơi bị lôi thôi. Thế nên là mình cuộn lại, mình để ở bên cạnh để khi nào mình ngồi xem phim hay là mình ngồi chơi ở ghế này thì mình có thể lấy cái chăn này ra mình đắp. Ở bên cạnh này thì là một cái cây cào móng nhỏ dành cho bọn mèo nhà mình, cho nó cào móng ở đây để nó không có hứng thú với việc cào sofa. Ở dưới này thì mọi người sẽ thấy có một cái bàn sofa nhỏ ở đây. Cái bàn sofa này mình mua ở chợ đồ cũ ở Darmstadt. Và cái bàn này lúc đầu ấy mình mua từ nhà cũ rồi, là để mình ngồi học ở trên giường. Thế nhưng mà ngồi học ở trên giường thì nó rất là buồn ngủ, thế nên là mình quyết định không làm như thế nữa. Và mình đã để cái này thành bàn sofa. Lúc đầu mình mới chuyển vào nhà này mình không nghĩ đây là bàn sofa đâu, nhưng mình cứ vứt ở đây để cho nó có cái để đồ thôi ấy. Nhưng mà khi mà mình collect mọi thứ vào trong một không gian như này thì mình thấy là cái bàn này nó rất thích hợp để làm bàn sofa, vì trông nó không bị nặng nề, trông nó rất là nhẹ nhàng,
so sánh với những cái thứ ở xung quanh nó là một cái sự đơn giản, nó khiến cho mọi thứ nó cân bằng với nhau ấy. Thế nên là mình thấy cái bàn sofa này để đây cũng rất là ok. Ở trên này thì mình có iPad này, một chút bánh quy và những cái sách báo mà mình đang đọc dở. Ở dưới sofa này cũng là một cái chỗ để mình lưu trữ đồ mọi người ạ. Những cái gì mà mình không muốn nhìn thấy thì mình sẽ cho xuống dưới gầm sofa này. Ok, tiếp theo thì mình có một cái bàn lùn ở đây do mình tự chế, nếu như mọi người xem video của mình mọi người biết rồi. Đây thật ra là một cái thớt, còn đây thì là những cái rổ nhựa. Những cái rổ nhựa này thì nó có một cái đặc điểm hay ở chỗ là mọi người có thể nhét đồ vào trong này rồi mới chồng nó lên nhau, thì mọi người cũng có thể có chỗ để đồ như kiểu là có một cái tủ ấy. Đấy, thế nên là mình vẫn quyết định giữ nó ở đây. Thế này thì mình có một cái nến hình con gấu như thế này, rất là thơm, và có một cái bình hoa như thế này. Hoa này mình mua để pop hoa giả nhưng mà trông rất là xinh. Đây, phía bên này thì đây là một cái góc rất là yêu thích của mình. Đây là cái tủ mà mình đã mua được cũng là ở trên eBay Klein Anzeiger. Thì cái tủ này chỉ có giá là 5 đồng. 5 đồng tức là hơn 100.000 Việt Nam đồng một cái tủ gỗ cửa kính như thế này. Nói chung là nó gần như là cho không ấy. Thế nhưng mà tại vì nó ở khá là xa mà mình không thể nào, mình bé như này mình không thể nào mà vác cái tủ này về bằng sức người được ấy. Thế nên là mình phải thuê taxi mọi người ạ. Và nó đã hết 50 oi tiền taxi. Tức là cái tủ này có trị giá là hơn 1 triệu đồng. Đấy, nó có cửa kính như này và mình ở trong này ấy, thì mình để những cái máy ảnh của mình, những cái máy ảnh phim của mình như thế này. Mình thấy nó rất là đẹp và rất là phù hợp luôn ấy. Như kiểu là đây là một cái tiệm máy ảnh phim nho nhỏ của mình vậy. Thì trong này mình để những cái phim mà mình mua này, rồi là những cái máy ảnh của mình, nó có nơi có chốn. Xong rồi ở phía dưới này thì là cái bộ sưu tập sách của mình để tất cả những quyển sách của mình ở trong này. Ở phía trên này thì mình có để một cái khung ảnh như thế này, nhưng mà mình chưa cho ảnh vào. Đây là cái ảnh của người ta thôi, thì mình chưa tìm thấy ảnh đẹp để cho vào, kiểu như là nó phải là cái size này và nó phải là ảnh ngang ấy. Thế nên là mình vẫn đang suy nghĩ để ảnh gì vào. Khung ảnh mọi người cũng có thể mua ở TK Maxx nhưng mọi người rất là rẻ và rất là đẹp. Bên này thì mình có một cái điện thoại bàn. Thật ra cái điện thoại này có thể dùng được nếu như mà mình đăng ký số điện thoại bàn, thế nhưng mà thì kiểu cũng không cần ấy, thế nên là mình chỉ để nó để trưng thôi. Và ở đây có một cái cây. Đây là một cái cây mà mình rất là thích mà mình để ở trong phòng khách của mình. Thì cái cây này mình mua ở TK Maxx và yes, nó là một cái cây giả. Nhưng mà đi chọn cây giả rất là khó, mà cây thật mà to như này ấy, thì thứ nhất là đắt và thứ hai là nó chết thì mình thấy rất là phí tiền. Thế nên là mình chọn là mình dùng cây giả. Mình để nó ở đây bởi vì là khi mà nắng buổi sớm ấy nó chiếu vào qua cái cửa sổ này thì cái bóng cây nó sẽ in lên tường trông rất là đẹp luôn. Thế nên là mình để nó ở đây. Đến TK Maxx thì cái đèn này mình cũng mua ở TK Maxx. Thế nhưng mà những cái đồ mua ở TK Maxx ấy thì không phải là TK Maxx ở thành phố nào nó cũng bán những cái đồ như nhau, và không phải là lúc nào nó cũng có hàng loạt những cái đèn như này cho mình mua. Thế nên là mình chỉ nói cái chỗ mua của mình thôi, mà không biết mọi người có mua được y hệt không. Thế nhưng mà đấy cũng là một chỗ mà mình rất hay tìm được đồ đẹp ấy. Thế nên là mình cứ chia sẻ cho mọi người. Và sorry mọi người vì cái ánh sáng ở đây nó hơi kỳ, tại đang đứng ngược nắng ấy, ngược sáng ở cửa sổ. Quay trở lại xuống phía dưới này thì đây là máy chạy đĩa than của mình và bộ sưu tập đĩa than bé nhỏ của mình. Những cái đĩa than này thì một là mình sẽ order ở trên mạng, những cái nghệ sĩ mà mình thích mà họ ra đĩa than thì mình sẽ mua, hoặc là mình mua đĩa than cũ ở những cái cửa hàng đĩa than cũ ở bên này. Đó, còn cái máy này thì là của hãng Crossley, mọi người có thể tìm mua trên Amazon, ở trên Urban Outfitter, nhưng mà hình như ở trên Urban Outfitter đụng giá hơi đắt. Nói chung là mọi người có thể mua được ở rất nhiều nơi và có rất nhiều dòng khác nhau chứ không phải là chỉ có cái dòng này. Ở phía bên này, đây là một cái piece mà mình yêu nhất trong cái ngôi nhà này. Mình quay mọi người sang. Thì đây là cái món đồ nội thất mà mình yêu nhất trong cái nhà này, và nó cũng khiến cho mình suy nghĩ nhiều nhất khi mà mình mua nó. Đây là một cái tủ tivi mọi người ạ. Thì cái tủ này nó không phải là mở ra như này mà nó là kiểu đây, cho mọi người xem. Nghĩa là cái cánh tủ nó kiểu chạy sang hai bên ấy, nó như kiểu là cái nan quạt ấy, rất là đẹp luôn. Trong này thì mình để một cái tivi mình mới mua của hãng Dion. Cái này ở trên Amazon rất là rẻ, mọi người chỉ có tầm hơn 100 đô một cái tivi này thôi. Và nó cũng chỉ có cái tivi nhỏ như này thì mới vừa vào trong cái tủ này của mình. Thế nên là mình mua tại cái tivi này. Người ta xem rất là ok, rất là thích. Thì đó, tủ này có thể mở ra mở vào như thế. Và nó là một cái vintage piece. Mình tìm được ở trên một cái
trang web bán toàn đồ vintage, tức là người ta đi thu gom những cái đồ vintage và người ta làm mới lại, người ta sửa chữa lại, người ta quét lại cho nó bóng bẩy lên như này, rất là đẹp luôn, mang lại cho nó một cái cuộc đời mới và mình lại mua nó về. Thì cái piece này mình mua nó với giá là hơn 300 moi, một cái tủ tivi như này. Mình thấy là rất là đáng tiền, nó kiểu nâng cấp cái phòng khách của mình lên nó khiến cho mọi thứ trông rất là xịn đấy mọi người. Thế nên là mình rất yêu cái tủ này. Trên cái tủ này thì mình có để một cái poster như thế này. Chị Chuối tặng cho mình cái poster này. Ở bên này là cái bình hoa, và ở đây là một cái hộp nến rất là thơm, mùi vanilla và toffee. Mình cũng không muốn để quá nhiều thứ ở trên này, mình muốn cái tủ này là cái highlight chính, thế nên là mình chỉ trang trí một chút xíu như thế thôi. Còn ở bên cạnh cái tủ này thì đây là cái ổ mèo, con mèo nó sẽ nằm ở đây. Nhưng mà thực chất cái lý do chính mà cái ổ mèo nó nằm ở đây ấy là bởi vì con Stormy nó rất thích đẩy bình hoa và cái nến này xuống dưới đất, mà nó không đẩy xuống cái thảm này, nó phải đẩy ở chỗ mà kiểu không có thảm để cho nó vỡ được thì nó mới đẩy ý. Con Mi nó kiểu khôn lắm luôn đấy, nghĩa là nó làm cái gì là phải vỡ thì nó mới làm, không nó không làm. Thế là từ khi mà mình để cái ổ mèo ở đây, nó không bao giờ đẩy cái bình hoa của mình nữa. Thế nên là cái này để ở đây kiểu một công đôi việc. Thứ nhất là mèo nhà mình rất thích nằm ở dưới gầm bàn gầm tủ, và thứ hai là để nó đỡ cái bình hoa rơi xuống. Ok, đi sang bên này thì ở cạnh cái tủ tivi là cái gương. Cái gương này thì mình mua ở Maison du Monde và nó có một cái kiểu vòm rất là xinh, trông rất là điệu. Tức là trong phòng khách của mình thì mình thấy là mọi cái đồ nội thất to ấy, nó đều vuông thành sắc cạnh và nó có cái tông màu khá là trầm. Và cái màu gỗ trầm này thì nó rất là hợp đi với cả cái màu vàng đồng như thế này. Đó, cái gương này là cái gương soi outfit duy nhất ở trong nhà mình. Thì ở bên này là cái tủ quần áo của mình, cái xào quần áo của mình. Đây là tất cả những quần áo mà mình có, mình đều để ở đây. Và ở trong cái tủ đứng kia, nhưng mà hầu hết quần áo của mình đều ở đây hết rồi. Thì mình chỉ cần lựa quần áo xong rồi mình đứng ở đây, mình thay đồ, mình lựa lên lựa xuống thì mình thấy rất là ok. Và trong tương lai thì mình sẽ quay rất là nhiều video outfit ở đây. Thì đó là cái phòng khách của mình thấy rất là ưng cái phòng khách này. Từng cái món đồ nội thất mà mình chọn, mình mua về được, và những cái đường nét nó kiểu tối giản và nó cũng điệu vừa phải, nó mang lại một cái sự cân bằng hoàn hảo cho cái phòng khách của mình. Cái không gian phòng khách nó cũng không quá to, những cái món nội thất nó cũng, cái size nó cũng rất là vừa phải ấy, nhìn nó rất là hòa hợp với nhau. Và nó cũng không bị gọi là chật chội, bức bối, nhức mắt quá khi mà mình nhìn vào cái phòng khách này. Là con mèo ở kia. Thế nên là mình cảm thấy rất là ấm áp khi mà mình về nhà mình nhìn thấy cái phòng khách này. I like. Ok, trước khi trời tối thì chúng mình sẽ moving on sang căn phòng cuối cùng ở trong nhà này. Đấy chính là phòng ngủ của mình. Chào mừng đến với phòng ngủ của mình. Thì như đã nói, đầu tiên thì phòng ngủ của mình được ngăn cách với cả phòng khách bởi một cái băng ghế như thế này. Mình để máy tính, laptop của mình ở đây. Thỉnh thoảng, nói chung là laptop của mình cứ để quanh nhà ấy. Và ở đây thì có một cái cây rất là đẹp và mình rất là thích cái cây này. Nó có mấy cái quả này gọi là kiểu quả sung à? Cái quả mà mở ra nó có mấy cái tu ở trong ấy. Đấy, thì mình rất là thích cây này vì trông nó rất là thật và cái lá của nó rất là đẹp và màu, cái sắc độ của nó không bị tươi quá. Mình không thích cái màu xanh mà nó kiểu cực kỳ tươi ấy. Mình thích cái màu xanh như thế này, nó phù hợp với cái nhà của mình, nó khiến cho cái nhà của mình nó ấm hơn. Đó, thì ở đằng sau cái cây này là cái giá treo quần áo của mình. Đây là cái áo khoác mình hay mặc nhất nên là mình cứ treo ở đây. Và ở phía dưới này thì là những cái rổ để mà mình có thể để được những cái chăn ga gối đệm mà mình chưa dùng tới. Mình sẽ để những cái rổ ở dưới này và nó sẽ được quần áo che đi phần nào. Đó, như vậy. Tiếp tục đi vào trong này thì bên cạnh cái giá treo quần áo là mình có một cái tủ đơn một cánh để mình treo nốt những cái quần áo mà kiểu không để cho mèo cào được, bởi vì con Stormy nó rất là hay nhảy từ trên nắp tủ xuống cái giá quần áo này và xuống đất. Thế nên là những cái quần áo nào mà nó cực kỳ kiểu như là cần được giữ gìn ấy thì mình sẽ để ở trong cái tủ này. Cái áo khoác da như thế này thì không thể để con mèo nó kiểu bám móng lên trên cái cầu vai này được ấy, thế nên là mình phải bắt buộc phải cất vào. Rồi là những cái váy lụa như thế này cũng phải cất vào trong tủ. Mình cũng không có quá nhiều quần áo đâu, nhưng mà những cái quần áo mà nó mỏng manh một chút thì sẽ phải cất thêm vào trong này. Dưới này thì mình để những cái khăn tắm của mình, những khăn tắm rất là to của mình sẽ để ở dưới cái rổ ở dưới này. Đây, kéo xuống cho mọi người xem.
Đó, ở đó mình có một cái rổ để khăn tắm. Và ở phía ngăn trên này thì mình để tất, nhưng mà lẽ ra mình phải để nó vào trong một cái hộp ấy, xong rồi mình mới cho vào trong đấy, nhưng mà mình chưa mua được cái hộp nên mình vẫn đang để lung tung ở trên đấy. Ok, con mì nó lại chui vào đây. Mì ơi! Còn ở phía bên ngoài cánh tủ này thì mình có treo một cái lịch. Tại vì mình thấy cái cánh tủ này nó kiểu vừa khít với cái lịch này nên mình bắt buộc phải treo nó ở đây. Và nó cũng hợp lý nữa, tại vì là nó được che bởi cái giá quần áo này. Thì khi mà ví dụ khách vào nhà mình chẳng hạn thì người ta sẽ không đi thẳng vào phòng ngủ của mình, đúng không? Người ta sẽ ngồi ở ngoài phòng khách, phòng ăn, thì người ta sẽ không nhìn thấy những cái schedule, những cái công việc lịch trình hàng ngày của mình. Kiểu tự nhiên vào một cái thấy treo ở ngay phòng khách thì cũng hơi kỳ, đúng không? Thế nên là mình treo nó ở đây mình thấy rất là hợp lý. Ở đây thì mình sẽ ghi những cái deadline làm video của mình, xong rồi deadline học tập, thi cử các thứ. Những cái deadline nào mà lớn trong tháng thì mình sẽ ghi vào, để khi mà mình nhìn qua thì mình sẽ có một cái overview hàng tháng của mình, là mình có những cái công việc gì, có những cái deadline gì hàng tuần. Đó, thì cái lịch này mình thấy rất là tiện. Lịch này mua ở Muji nha mọi người. Tiếp theo sang phía bên này thì đây là cái bàn trang điểm của mình. Nhưng mà mình cũng không mua nó là cái bàn, mà mình mua nó là hai cái commode bé của Ikea ghép lại với nhau thành một dãy như này. Đây là cái chỗ mà chúng nó ghép với nhau. Đó, thì mình mua hai cái commode, mỗi cái là có 3 cái Schubladen, 3 cái ngăn kéo, để mình có thể nhét được thêm những cái quần áo ngủ của mình này, đồ lót này, rồi tất cả những cái thứ linh tinh để có thêm cái storage ấy. Bởi như mọi người thấy từ nãy đến giờ thì nó có rất là ít chỗ để cất đồ, thế nên là cái gì mà có thể tận dụng được thì mình sẽ tận dụng. Mình mua hai cái commode như này mình thấy rất là hợp lý. Lúc đầu ấy thì mình định mua những cái bàn trang điểm, những cái tủ trang điểm, nhưng mà những cái đấy thứ nhất là nó trông nó điệu, thế nhưng mà nó không để được nhiều đồ, và nó không có cái công dụng gì ngoài việc là mình để đồ lên trên cái bề mặt của nó, và nó sẽ có một cái ngăn kéo nhỏ nhỏ ấy, thì mình thấy là nó không hợp lý lắm, và nó còn đắt hơn rất nhiều so với mọi người mua hai cái này nữa. Hai cái này mình không nhớ giá, nhưng mà giá nó rẻ hơn rất là nhiều so với việc là mọi người mua một cái bàn trang điểm hoặc là một cái tủ to dài 2 mét để được hết cái bức tường này. Mình thấy cái ý tưởng mà mua những cái tủ nhỏ ấy, xong rồi ghép nó lại như kiểu ở bên ngoài bếp của mình là một cái cao, một cái thấp, hoặc là ở đây là hai cái giống nhau ghép vào với nhau thành một cái tủ to, thì nó rất là hợp lý và nó rất là kinh tế. Chúng mình sẽ đi dần dần từ bên này qua bên kia nha. Thì đầu tiên là cái loa Marshall này. Cái loa này thì mình được tặng và mình đã mang nó từ nhà Augsburg qua cái nhà cũ của mình ở đây và qua đến cái nhà này. Mình thấy nếu như mọi người đang cân nhắc định mua loa Marshall ấy, thì đối với mình nó rất là xứng đáng, bởi vì cái thiết kế của nó rất là đẹp, và nó không chỉ là một cái loa mà nó còn là một cái món đồ trang trí nữa ấy. Và mình nghĩ là mình có thể dùng nó được mãi, kiểu lúc nào trông nó cũng rất là đẹp và rất là hợp với mọi thứ trong nhà mình ấy. Đó, thế nên mình rất là thích cái loa này. Tiếp theo thì ở bên này là một cái giá nến. Cái giá nến này thì mình để trưng những cái nến mà mình tự làm. Đây. Đó, đây đều là những cái nến mà mình tự làm. Trừ cái cao này thì mình mua, nhưng mà những cái này là mình tự làm. Đó, mình trưng ở đây. Đây là cái khay đựng đồ trang điểm của mình. Những cái items mà được chọn để ở trên này ấy, thì thứ nhất là mình dùng hàng ngày, và thứ hai là cái màu của nó kiểu nó cùng một cái tông với nhau và trông nó hợp với nhau ấy, mình mới để ở trên này. Bởi vì cái này nó không chỉ là tiện dụng mà nó còn là kiểu trưng bày nữa. Ví dụ như là một cái thỏi Dior này mình dùng hàng ngày, màu 421, thế nên là mình để ở đây này. Rồi là concealer, thỏi son mà mình đang hay dùng nhất. Nước hoa của mình, đây là Valentino mùi Donna, chị chuối mới tặng cho mình. Và một cái kem mắt mình dùng hàng tối, mình cũng để ở đây. Đó, nói chung là những cái thứ mình hay dùng mình sẽ để ở đây. Ở đây thì mình có một cái đèn nấm, nó là đèn thủy tinh trong suốt và nó có một cái nước màu kiểu hơi ngả vàng rất là đẹp luôn ý. Mình rất là thích cái màu như thế này. Ở góc bên này thì là hộp trang sức của mình. Thật ra mình là một người rất là ít khi đeo trang sức. Ví dụ như mọi người thấy là mình không có vòng cổ này, mình không có khuyên tai, mình không có bất cứ một cái trang sức gì ở trên người mình hết. Ví dụ như là vòng tay mình không bao giờ đeo, mình chỉ đeo được nhẫn thôi. Vì mình cảm thấy là khi mà mình đeo trang sức mà nó cứ bị rườm rà lòe loẹt ý, cho dù là mình chỉ đeo kiểu một cái chấm ở đây thôi, nó cũng khiến cho mình cảm thấy rất là rườm rà. Thế nên là mình không hứng thú với trang sức lắm. Thế nhưng mà ở đây thì mình cũng sưu tầm một vài những cái món trang sức nhỏ nhỏ, chủ yếu là nhẫn. Mình sưu tầm được theo thời gian. Ví dụ như là ở đây mình có một cái đầu của con sói như thế này.
bằng đá, trông nó rất là có hồn và trông nó rất là tinh xảo ấy, thế nên là mình rất là thích. Mặc dù là mình cũng chưa biết dùng để làm gì. Nó có một cái lỗ ở đây để mình kiểu đeo ở trước cổ ấy, thế nhưng mà mình chưa tìm được cái dây hợp lý. Mình rất là khó trong cái việc chọn những cái thứ đấy, thế nên mình vẫn để ở đây. Thực ra mình có 2 con cơ, một con mũi đỏ và một con mũi bình thường. Ở bên này thì mình có cái nút bạc YouTube của mình, nhưng mà mình dùng nó để làm cái giá để bức tranh này. Cuối cùng là ở phía bên giá bên này, đó là một cái giá 3 tầng đựng đồ có thể kéo ra kéo vào được, di chuyển được khắp nhà. Nhưng mà mình nghĩ mình sẽ cứ để nó ở đây thôi. Mình để tất cả những cái đồ trang điểm, mỹ phẩm, các thứ của mình ở đây, đồ skincare ở góc bên này. Và nói chung là mình có rất nhiều son của các hãng, mình swatch, mình dùng. Nhiều khi mình bị quên mất là mình có cái gì ấy, thế nên là mình nghĩ đây là một cái giải pháp để mình organize mọi thứ. Mình có thể nhìn được là mình có những cái gì rất là dễ dàng, và nó còn vừa khít vào trong cái góc này nữa, thế nên là mình rất là mãn nguyện với cả cái giá này. Khuất ở phía bên này thì mình có một cái gọi là bức tường Polaroid, bức tường kỷ niệm của mình, thì mình sẽ dán những cái ảnh Polaroid của mình ở trên này. Lý do mà mình chọn cái vị trí nó ở đây bởi vì là như mọi người thấy cũng như là cái lịch này thì những cái người khách của mình sẽ vào nhà và họ sẽ không đi thẳng vào đây, và cái bên này sẽ không phải là cái mà họ nhìn thấy đầu tiên. Thì những cái kỷ niệm của mình muốn là nó kiểu private một chút đấy. Những người mà thật sự thân với mình, đi lại thoải mái tự do trong nhà mình thì họ sẽ có thể nhìn thấy được những cái này. Thế nhưng mà những cái người khách mà kiểu bình thường thì họ sẽ chỉ ngồi ở ngoài phòng khách thôi, thì họ sẽ không nhìn thấy được những cái bức tường kỷ niệm các thứ của mình ở đây. Thì mình thấy là như thế nó sẽ khiến cho mình cảm thấy thoải mái nhất. Thế nên là mình chọn cái khu vực nó khuất như này để làm bức tường Polaroid. Và mình rất là thích ở trong nhà nó có những cái góc mà nó khuất nhưng nó không thật sự khuất như thế, thì mình thấy nó rất là thú vị. Chuyển qua phía bên này thì ở đây lại là 2 cái cửa sổ nữa. Mình cảm thấy cái người chủ của cái ngôi nhà này kiểu người ta bị cuồng cửa sổ hay sao ấy, mà mình rất là thích kiểu đấy. Thế nhưng mà người ta kiểu trổ cửa sổ khắp mọi nơi. Và ở đây, ví dụ ở đây có một cái cửa sổ ở ngay dưới như thế này, nhìn ra ngoài hành lang. Thế nên là mình phải mua một cái rèm như thế này để mình kéo nó lại. Đúng ra ấy thì là mình có thể mua một cái rèm dài xong mình kéo từ trên này che hết xuống dưới luôn. Thế nhưng mà mình thích một cái sự gọi là hơi điệu một chút ở đây. Nó tạo nên cái tính cách cho ngôi nhà và nó rất là phù hợp với tính cách của mình ấy. Nghĩa là nó phải kiểu hơi điệu một chút nhưng mà không được quá điệu. Vừa đơn giản nhưng mà nó vẫn kiểu có một chút nhấn nhá. Đó, thế nên là mình đã mua cái rèm này. Thì để lắp được cái rèm này mọi người sẽ phải mua cái thanh để nó gang sang hai bên, nó chống vào tường như này này. Thế sau rồi mọi người mới lồng cái rèm vào. Đó, thấy thêm một chút vải vóc texture nhún ở đây thì nó sẽ khiến cho cái phòng ngủ của mình nó trông nó ấm áp hơn, trông nó cozy hơn là kiểu một cái rèm như thế này thẳng từ trên xuống dưới, đúng không? Đấy, thì ở trên này mình lắp cái rèm này vì cái rèm này again cái nan của nó khi mà mình mở ra như này thì cái vệt nắng nó vào trong nhà rất là đẹp. Đấy, còn khi mà mình đóng lại như này thì hoàn toàn từ bên ngoài nhìn vào là không thấy gì hết. Người ta chỉ có thể nhìn thấy được cái trần nhà của mình thôi, vì cái nan này mình để cho nó hướng lên trên thì người ta chỉ nhìn thấy trần nhà thôi. Còn nếu mọi người lắp cái rèm này mà mọi người đóng nan nó hướng xuống dưới, mọi người vặn hết ở bên này thì nan nó sẽ hướng xuống dưới, thì những người ở bên ngoài người ta cao chẳng hạn, người ta có thể nhìn được xuống dưới như thế này và người ta nhìn được cái sàn nhà, cái giường ngủ của mình. Tiếp theo sang ở bên này, đây là cái tủ đầu giường của mình. Cái tủ đầu giường này thì mình mang ở bên nhà cũ sang vì mình mua cái tủ đầu giường này rất là rẻ và nó cũng rất là xinh đẹp nữa. Thế nên là mình đang suy nghĩ là mình sẽ đổi tất cả những cái tay nắm tủ mà mọi người vừa xem vừa nãy thành những cái tay nắm điệu như này. Nhưng mà mình không biết nữa, mọi người hãy cho mình ý kiến ở dưới phần comment nhé, xem là mình có nên làm như thế không. Thì ở trên này mình có một cái đèn ngủ. Thực ra hồi trước là nó có một cái trụ đèn bằng thủy tinh trong suốt đây cơ, nhưng mà chuối làm vỡ rồi nên là chỉ còn cái bóng đèn thôi. Thế nhưng mà mình thấy nó vẫn rất là xinh, mình để nó ở đây. Cái bóng đèn này thì mình mua cái bóng đèn mà công suất nó rất là thấp thôi, để cho nó kiểu không bị sáng quá cái đầu giường của mình ấy, kiểu lúc mà mình chuẩn bị đi ngủ không bị chói mắt. Ở đây thì mình có một cái nến từ hồi Giáng sinh, nến mùi Christmas cookie, rất là thơm, rất là ngọt luôn. Và cái này cũng là một món quà Giáng sinh mà chị Chuối tặng cho mình. Đây là một cái giá để mình treo trang sức của mình. Thì mình có treo mấy cái vòng cổ này, rồi là nhẫn mà mình hay đeo hàng ngày thì mình sẽ để ở đây để mình đỡ quên. Bên này thì là một cái cây này cũng là cây giả luôn, và ở phía dưới gốc cây thì mình để những cái hạt rẻ và sim như thế này để mọi người có thể mua ở Depot. Ở trong cái phần mà đồ trang trí cây cối của người ta ấy, là sẽ có những cái quả thông nhỏ đáng yêu như này, những cái sim để trang trí như này.
cây này thì mình mua ở cái store mà mình không biết đặt tên ấy, St. Glenn's thì đây thì mình mua nó ở đó và mình rất là thích cái này bởi vì là cái volume của cái cây này nó vừa phải, nó nhìn nó thoáng mắt cho cái phòng ngủ của mình, nhìn nó dịu mắt, nó không bị tùm chật trội quá. Đó. Trong này thì mình chỉ để snack của mèo, mỗi lúc mà mình chuẩn bị đi ngủ mình muốn vuốt mèo chẳng hạn thì mình sẽ để snack của nó ở đây để mình gọi nó ra cho dễ, rồi là thuốc nhỏ mắt, những cái thứ linh tinh mà mình cần trước khi đi ngủ, xoắn dưỡng các thứ đấy mình sẽ để ở đây. Phía dưới này thì mình có 2 cái lotion, cái này là dạng cream của Ritual và cái này là dạng body milk là của L'Occitane để mình bôi trước khi đi ngủ. Khi nào mà rất khô thì mình dùng cái này, còn khi nào mà những ngày bình thường mình dùng cái này. Đó. Tôi mỏi cổ quá, không phải ngước lên nhìn thế này. Ở đây thì mình có 3 quyển sách gọi là sách gối đầu giường đang đọc dở. Thì thứ nhất là có một quyển Conan mượn của chị Chuối, một quyển visual thriller kiểu như là về tâm lý, tội phạm các thứ ấy, và một quyển truyện tranh cũng là chị Chuối mua cho. Đó, thì mình đang đọc dở, hôm nào mình thích đọc quyển nào thì mình sẽ lấy ra. Và có một cái này mình thấy rất là hay, mọi người biết cái cục màu trắng này là gì không? Là cái để mình organize những cái dây điện của mình ấy. Bởi vì ở đây mọi người thấy là mình có dây điện cho đèn này, rồi là những cái sạc điện thoại, nói chung ở đây là tua tủa rất là nhiều dây, thì mình nhét hết vào trong một cái box này và mình chỉ để cái dây nó lòi ra như thế này để mình đủ để mình cắm cái điện thoại thôi. Thì mình thấy là nó rất là gọn. Nếu như mà không có cái hộp này ấy, thì ở đây sẽ là một đống dây điện và ổ điện, mọi người nhìn thấy nó sẽ rối tung ở dưới này, thì như thế nó sẽ rất là mất thẩm mỹ. Thế nên là mình highly recommend mọi người nên tìm mua những cái hộp để organize dây điện như thế này. Ok, sang đến phần giường ngủ. Mỏi cổ quá. Bên này thì như mọi người thấy mình lại có một cái cửa sổ bé nữa ở đây. Ở đây thì mình để một cái lọ tinh dầu, nó vừa mới hết xong. Để lọ tinh dầu ở đây mình hay chọn những cái mùi kiểu như là mùi chăn ga mới giặt này, những cái mùi mà nó dễ chịu ấy. Và ở đây mình có một cái diffuser, bởi vì là mình rất là hay bị tắc mũi vì thời tiết quá khô, thế nên là mình có một cái diffuser ở đây. Nó sẽ tỏa cái hơi ẩm xuống dưới này, thì mình ngủ ở dưới này mình sẽ đỡ bị khô mũi. Và mình cũng rất là thích cái khung cửa sổ này, bởi vì nó khi mình nhìn ra ngoài nó như một bức tranh ở phía bên ngoài ấy, nó rất là đẹp luôn. Bên này thì là giường ngủ của mình như mọi người thấy là mình không có cái khung giường, mình để thẳng cái đệm xuống đất luôn. Và cái đệm của mình thì nó rất là dày, nó dày đến khoảng 30 cm, nên là nó khiến cho mình cao hẳn khỏi mặt đất, chứ không phải là mình cảm thấy là mình đang nằm ở trên mặt đất đâu. Và cái chăn này mọi người cũng rất là hay hỏi, cái vỏ chăn này là mình mua của Urban Outfitters, không phải mình mua mà chị Chuối tặng cho mình, của Urban Outfitters. Nó có hình tí rất là đẹp. Đây thì mình chỉ có một cái gối thôi, bởi vì mình là người không bao giờ nằm gối. Thì khi mà mình đi ngủ ấy, mình sẽ nằm thẳng xuống dưới này như này này. Cái gối này chỉ là để dựa lưng, hoặc là ví dụ chị Chuối có ngủ đây thì cho chị Chuối gối cái gối này. Ở bên này là dàn gấu bông của mình đã sưu tầm trong nhiều năm, nghĩa là mình không phải là một người quá là thích mua gấu bông. Thế nhưng mà mình thấy những cái con gấu bông nào mà nó kiểu tự nhiên mình nhìn thấy và nó spark joy ấy mọi người, nó khiến cho mình cảm thấy đặc biệt, mình cảm thấy nó xinh quá như này đấy, thì mình sẽ mua về mình sưu tầm ở đây. Chứ mình không phải là một người thích ôm gấu bông khi đi ngủ. Khi đi ngủ là nhất mình không có gối, và thứ hai là mình không có cái gì chạm vào người mình hết. Cái đệm này thì là của một brand tên là Zinus. Cái này thì mình mua ở trên Amazon và giá thì mình sẽ để ở đây. Mình thấy là đối với những người đã quen nằm đệm cứng rồi ấy, nằm trên cái đệm này sẽ cảm thấy hơi khó chịu trong khoảng thời gian đầu. Thế nhưng mà bây giờ đối với mình thì mình cảm thấy hoàn toàn quen với nó rồi, không có vấn đề gì hết. Nó hơi lún một chút. Đây này, ví dụ như mình ngồi ở đây như này. Đây nha, mình ngồi ở đây như thế này, sau rồi mình đi ra, mọi người thấy là nó lún ở đây. Thế nhưng mà nó sẽ phồng lên rất là nhanh thôi. Đây, nó bị trũng lên này, nhưng mà nó sẽ phồng lên rất là nhanh. Đấy, bây giờ nó phồng lên xong hết rồi. Đó, thì tức là khi mà mọi người nằm ở trên cái đệm này, nó sẽ lún xuống cùng với cái đường cong cơ thể của mọi người ấy. Thế nên là khi mà mình nằm gối quá cao ấy, thì mình cảm thấy là cái lực nó sẽ dồn về phía hông và mông của mình, thì cái chỗ này nó sẽ lún nhất và mình sẽ cảm thấy hơi đau lưng nếu như mình nằm gối cao. Bởi vì mình cảm giác như là cả đêm mình nằm như này thì nó sẽ chùn xuống cái lưng hông của mình, đúng không? Đó, thì đấy là cái vấn đề duy nhất mình nhìn thấy ở cái đệm này. Nhưng mà cái đệm này bảo là nó lún ấy, nhưng mà nó không quá lún đâu. Nó không phải kiểu như là mình nằm ở một cái đệm khí xong rồi nó lún xuống tận mặt sàn đâu, mà nó lún, nó ôm lấy cái cơ thể mình ở một cái mức độ nhất định thôi, chứ không phải là mình nằm xuống xong rồi kiểu đến sáng mình lọt thỏm ở trong cái đệm này, thì không đến mức như thế. Ở phía bên này, đây là một cái bức tường tranh của mình và mình rất là thích, mình rất là tâm đắc. Bây giờ mình quay kỹ cho mọi người xem.
trên cái bức tường tranh này thì đầu tiên là một cái poster to nhất. Poster Bee and Honey này mình mua ở Augsburg trong cái lần gần nhất mà mình quay trở về Augsburg thì mình đã mua cái này. Xong rồi bên này thì là một cái bông hồng khô mà mình cũng tự treo khô ấy, thì mình để nó ở đây. Mình thấy là khi mà nó khô nó ra một cái màu rất là match với cả cái bức tường này. Với bên này thì là một cái khung ảnh hình bông hoa nho nhỏ mà mình mua ở, mình nhớ không nhầm thì là ở Budapest. Và bây giờ thì mình mới tìm được chỗ để trưng nó lên. Đấy, nói chung là mình sưu tầm những cái thứ nhỏ nhỏ vớ vẩn mà nó phải một lúc nào đấy trong tương lai ấy, nó mới có cơ hội được trưng lên, nhưng mà mình cứ giữ nó lại thôi ấy. Rồi đến một lúc đấy mọi thứ nó sẽ hợp lý với nhau. Bên này thì có một cái khung ảnh của mình hồi bé mà bố mình đang bế mình. Đây là đợt Tết có cành đào và đây này. Ở dưới này là cái, nếu mọi người xem cái video mà mình đi tìm nhà, mình đến ở Wiesbaden gần một tuần để mình xem là mình có thích ở đấy không ấy. Cái lúc mà mình vẫn còn đang đi tìm nhà, ý định nung nấu ấy, thì mình đã mua cái tranh con vịt này ở Wiesbaden và tranh con hổ này cũng thế. Hai cái bức tranh này là hai cái bức tranh kiểu vintage mình mua ở trong một cái antique bookstore ở Wiesbaden. Và cái khung ảnh cuối cùng này thì mình mua ở TK Maxx vì mình thấy là cái màu và cái họa tiết các thứ của nó rất là hợp với cả cái bức tường này, thế nên là mình mua về và mọi thứ nó kiểu hợp với nhau, rất là hợp với nhau, mình không biết nói như nào nữa, nhưng mà mình rất là thích. Và mình đang suy nghĩ xem mình có nên extend nó, mình có nên mở rộng cái bức tường tranh này lên tít tận trên trần nhà và sang cả bức tường bên này luôn không. Như này, vì ở trên này vẫn còn rất là nhiều khoảng trống. Và ở phía bên này thì vẫn là một bức tường trắng tinh, thì ở đây mình nghĩ là mình sẽ treo một cái chữ neon ấy mọi người, màu hồng tím gì đó để cho nó ấm áp. Xong ở đây nhưng mình chưa biết là chữ gì và mình cũng chưa biết là mua ở đâu, nên nếu mà ai biết thì hãy nhắn cho mình nhé, thì mình treo nó ở trên đầu giường này. Nếu mọi người có một cái ý tưởng gì đấy để trang trí cái khu đầu giường này thì hãy nói với mình. Cuối cùng là chúng mình sẽ sang đến cái tủ này, cái tủ mà mình bảo mọi người là giống như ở trong những cái phim high school ở bên Mỹ người ta hay có cái tủ học sinh để đi học ấy, thì đây chính là nó. Mình để những cái giấy tờ quan trọng của mình ở trong này, những cái sample đồ nhỏ nhỏ mình sẽ để trên cái ngăn bé xíu này. Ở dưới này thì mình có những cái đồ để kiểu như là trang trí cho những dịp Giáng sinh, năm mới, những cái đồ trang trí thiệp để mình tặng mọi người, nơ nhá, các thứ để gói quà. Thì đây là cái tủ kiểu tủ học sinh ấy, của mình. Và ở phía bên này thì mình treo những cái quần của mình. Đó, vậy thôi. Trong cái tủ này mình cũng hay nhét linh tinh lắm, bởi vì là nhà mình ít chỗ để đồ mà, thế nên là có chỗ nào mình để hết vào. Ở đây, bên này mình có lịch của năm 2021, bởi vì là như mọi người thấy là nó rất vừa vào cái chỗ này, thế nên là mình đã treo cái lịch 2021 vào đây. Thế nhưng bây giờ hết năm rồi và mình định là năm 2022 mình cũng mua một cái lịch y hệt như này cơ. Thế nhưng mà không hiểu sao bên Muji ấy, người ta lại làm cái lịch thành to như thế kia, thế nên là mình không treo vừa vào đây nữa. Thế nhưng mà mình chưa tìm được cái gì hợp lý để treo vừa vặn như thế này ở đây, nên mình vẫn để cái lịch này ở đây. Ở trên này thì là ảnh kỷ niệm của Stormy. Đây là 3 bức ảnh mà mình thích nhất của Stormy ở nhà cũ ở Augsburg. Và ở dưới này thì là tấm podcast mà mình đi chơi mình mua cho Effie. Ở đây là cái vali đi du lịch của mình cùng với con gấu của mình. Đó là tất cả ngôi nhà rồi đấy. Chúng mình đã quay lại cái bức tường ranh giới để quay ra ngoài cửa rồi đây. Vậy là chúng mình đã đi hết một vòng cái apartment của mình rồi. Mặc dù nó chỉ có 40 m² thôi, thế nhưng mà mình chắc chắn là cái video này nó rất là dài và rất là nhiều info. Nhưng mà mình rất là thích như thế bởi vì là khi mà mình yêu thích cái ngôi nhà của mình ấy, và mỗi cái đồ vật, mỗi một thứ mà mình sưu tầm ở trong nhà nó đều có câu chuyện của nó, và mình có thể chia sẻ với nó, mình đam mê những cái thứ mà mình sưu tầm được thì mình thấy rất là hạnh phúc. Và đấy cũng là lý do tại sao mà mình chuyển vào đây từ tận tháng 10 2021 nhưng đến bây giờ thì mình mới dẫn mọi người đi một vòng quanh nhà mình. Bởi vì mình thấy là cái ngôi nhà nó nói lên rất nhiều về cái tính cách, về gu thẩm mỹ, về lối sống của người sống ở trong nhà. Thế nên là mình muốn chia sẻ cho mọi người không chỉ là ok, đây là cái lối vào, đây là cái bàn, đây là cái ghế,
thế mà mình muốn chia sẻ cả về cái cách suy nghĩ của mình khi mình chọn những cái món đồ đấy này. Tại sao mình lại chọn những cái món đồ đấy, ví dụ như là những cái bát, cái đĩa của mình, tại sao mình không mua cả bộ mà mình chỉ mua một cái thôi. Bởi vì mình sống, cái lối sống của mình nó là kiểu đủ dùng thôi ấy. Nghĩa là mình chỉ cần 2 cái bát cho 2 người ăn thì mình chỉ mua 2 cái bát thôi, chứ mình không phải mua một bộ bát đĩa thìa dĩa để làm gì cả. Và mình cảm thấy là khi mà mình chỉ có một cái bát đấy thôi ấy, thì mình sẽ rất là trân trọng nó, mình sẽ rất là yêu quý nó, và nó sẽ trở nên rất là đặc biệt đối với mình. Chứ nếu mà mình có 10 cái như thế thì cái câu chuyện nó sẽ rất là khác. Đấy, và từng cái items mà mình sưu tập được nó sẽ tạo nên cái collection của ngôi nhà mà chỉ có ngôi nhà này có thôi. Thì nó sẽ tạo nên một cái cảm giác kiểu rất là đặc biệt khi mình về nhà, mình về một cái nơi mà mọi thứ nó đều đặc biệt và chỉ có một mình có những cái thứ đấy thôi ấy, thì nó rất là vui cho cái cuộc sống của mình. Thì mình hy vọng là sau cái apartment tour rất là dài này của mình thì mọi người đã hiểu thêm về cái lối sống của mình, về cái tính cách của mình, về những cái câu chuyện xung quanh, những cái đồ vật ở xung quanh mình. Và cái điều đó nó cũng sẽ có thể phần nào đó truyền cảm hứng cho mọi người trang trí cái apartment hoặc là cái căn phòng nhỏ của mọi người, thì nó mang đậm cái dấu ấn cá nhân của mọi người. Đó, hy vọng là mọi người đã thích cái apartment tour này. Tạm biệt và hẹn gặp lại ở trong vlog của tuần sau. I think I've fallen for you, and I don't know why, I don't know why. You love that summer rain in mid-July, mid-July.